Thông thường thì Thoa sẽ sử dụng cái máy bào này, nó bào rất là nhanh và nó tiện nữa. Ngoài ra nó lợi thịt nhá. Ví dụ muốn mỏng có mỏng, muốn dày có dày. Như nhà Thoa là đi vừa phải, không quá mỏng mà cũng không quá dày. Bởi vì cái lớp thịt ở phía bên trong nó cũng chưa kịp chín ấy, cho nên là mình cũng làm vừa phải thôi. Còn nếu mà ví dụ như anh chị nào mà muốn ăn cái lớp thịt mà nó giòn ấy thì mình có thể đẩy sâu một xíu. Rồi Thoa đứng lên nhá. Này Thoa thấp quá, Thoa phải đứng lên trên ghế. Cắt nó dễ ò mà. Bởi sao có cái máy bào này nó dễ ơi là dễ luôn. Còn nếu mà cắt bằng dao thì hơi bị phê. Cắt dao là khó lắm.